Cận cảnh lô hàng lối về của Tân Việt Group. Nhưng mà đây là quả V đẩy như anh nhở, đây là TplusV 46 kinh. TplusV. Em bóc nghe luôn đi. Rồi, đây chính là em nó. 46 kinh, hàng vừa tinh thì công xuống đây. Mông này, úi giời, sơn sần luôn nhá. Rồi đấy, sần rồi đấy. Nặng không cần phanh đâu rồi. Này. Sơn nó rồi, còn sơn đẹp hơn. Đẹp nhá. Nặng thế. Ai đâu nặng quá. Cái tay ra. Anh em sẽ bình tĩnh, cũng như là nặng. Ra để 46 kinh. Các bác ơi, các bác đầu ra đi. Đi kỹ thuật cơ bản, đầu lối các bác. Tôi bảo hành sản phẩm chính hãng 18 tháng. Có dấu đỏ của Tân Việt. Đây cho em ở đây. Đây một chiếc này. TplusV 46 kinh. Quá sơn nhá. Sơn đẹp nhá. Ui ôi. Đen là sơn nhám, gia công rất là tỉ mỉ. Nhái quan trọng, giờ là phải nhái nhiều, mình mua tiêu tiền chính.